San Jose City College có 68 chương trình cao học và chứng chỉ, chi nhánh tại thành phố Milpitas. Năm 2017, trường SJCC đã trao 1030 chứng chỉ và bằng cao học, quản trị kinh doanh, marketing, kế toán, tin học, thẩm mỹ, lớp học làm nail, lớp học làm tóc, trợ lý nha khoa, trợ lý y khoa, địa ốc, điện lạnh, xây dựng, thợ điện, công nghệ laser, nghề tiện, năng lượng mặt trời. Khóa mùa thu bắt đầu ngày 4 tháng 9. Có chương trình Fee Waiver và Financial Aid cho các học sinh hội đủ điều kiện. Hãy ghi danh ngay hôm nay tại www.sjcc.edu. San Jose City College, tương lai đang chờ bạn.